Xin chào mọi người đến với Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, ngay khi Từ Dương bước vào giai đoạn quan trọng trong quá trình hồi sinh Liên Tuyết, thì đột nhiên bên ngoài có kẻ tìm tới. Dựa theo kiếm khí phát ra, thì Linh Giao liền đoán được, người đến chính là Thiên Kiếm Thánh Địa, thế nhưng làm nàng không hiểu nổi, là tại sao Thiên Kiếm Thánh Địa lại biết bản thân ở đây mà tìm tới. Vì sợ đám người kia tiến vào đây sẽ gây bất lợi cho Từ Dương, nên nàng muốn ra ngoài để dẫn dắt sự chú ý của bọn chúng đi nơi khác. Thế nhưng mới đi được mấy bước, thì Từ Dương liền lên tiếng, hắn nói nàng không cần phải đi đâu hết, cứ ở yên đây canh giữ là được, nếu bọn chúng tiến vào, thì hắn sẽ có cách trấn áp. Nghe Từ Dương nói vậy, Linh Giao cũng không có đi nữa, kiếm gỗ trong tay nàng nâng lên ngang ngực, sẵn sàng chiến đấu bất cứ lúc nào. Không lâu sau đó, có hai đạo thân ảnh từ bên ngoài lướt vào trong hang động này. Khi nhìn thấy Linh Giao ở cùng với Từ Dương, thì một tên trong số đó lên tiếng trào phúng nói, sư tỷ, ngươi đang làm gì ở đây vậy, cô nam quả nữ lại ở chung với nhau như thế. Mà ta thấy, người kia chính là cường giả mà Đại Hạ Hoàng Triều dựa vào, hiện tại ngươi lại ở chung với hắn, chẳng lẽ muốn phản lại sư môn sao? Vì thường ngày trong sư môn hai tên này toàn bị danh tiếng của Linh Giao áp chế, thế nên bọn chúng muốn lợi dụng cơ hội này để diệt trừ nàng. Vì thế khi nói ra mấy lời này, hai người bọn họ cũng không cho Linh Giao cơ hội giải thích, mà trực tiếp xuất thủ luôn. Chỉ thấy từng đạo kiếm quang ẩn chứa khí tức kinh khủng cường hoành đánh tới, giống như muốn đem hang động này bổ nát ra vậy. Mà Linh Giao, do thân thể còn chưa hồi phục, không những thế, tu vi lại bị suy giảm đi không ít, thế nên mỗi lần ra tay ngăn cản lại công kích của hai người kia, thì nàng đều phải dốc hết toàn lực thì mới có thể miễn cưỡng chống đỡ được. Về phía hai tên võ giả của Thiên Kiếm Thánh Địa kia, sau một hồi điên cuồng phát động công kích, mà vẫn không thể đem Linh Giao trấn áp lại, khiến hai tên này cũng không thể bình tĩnh như trước được. Quay sang nhìn nhau, cả hai dồn toàn lực thi triển ra một kích mạnh nhất đánh về phía Linh Giao. Tức khắc, một đạo kiếm quang khủng bố, mang theo sát khí lạnh thấu xương được hình thành, lấy tốc độ sét đánh lao về phía trước. Dựa theo khí tức mà đạo kiếm quang này phát ra, thì nó đã đạt tới trình độ chỉ có cao thủ nguyên thần cảnh mới có thể khống chế. Thế nhưng, với trạng thái mệt mỏi hiện tại của Linh Giao, thì không có khả năng để ngăn cản lại một kích này, không những thế, nếu bị đánh trúng thì nàng chắc chắn phải chết là không thể nghi ngờ. Mặc dù đã đoán trước được những gì sắp xảy ra với mình, thế nhưng từ đầu đến cuối, Linh Giao vẫn không có ý định lùi bước, nàng đã hứa sẽ bảo vệ đạo phong ấn này, chờ đợi nữ tử có số mệnh ràng buộc cùng mình sống lại, thế nên, dù có chết, thì nàng cũng phải ngăn cản đạo kiếm quang kia lại, không cho nó ảnh hưởng đến phong ấn phía sau. Cắn chặt răng, trường kiếm trong tay nâng lên, giờ phút này, Linh Giao đem toàn bộ công pháp của mình diễn hóa đến cực hạn, thế nhưng do huyết khí trong cơ thể quá xao động, nên lực lượng mà nàng ngưng tụ ra vẫn không đủ để đối kháng với đạo kiếm mang kia. Ngay tại thời điểm ngàn cân treo sợi tóc này, Từ Dương mạnh mẽ tách ra một đạo thần niệm, đem khẩu quyết hoàn chỉnh của Quang Vân kiếm ý truyền vào đầu Linh Giao. Bởi vì bản thân nổi danh là kiếm si, thế nên vừa mới nghe qua mấy câu khẩu quyết mà Từ Dương nói, thì Linh Giao đã hiểu được 7-8 phần rồi. Ngay sau đó, Linh Giao liền vận chuyển công pháp của mình theo mấy câu khẩu quyết này, tức khắc, vô số kiếm khí trong hang động đều tụ tập về trường kiếm trong tay nàng, làm trường kiếm rung lên bần bật. Hít sâu một hơi, Linh Giao dồn toàn lực chém ra một kiếm, theo đó một đạo kiếm mang ẩn chứa lực lượng kinh khủng liền bạo bắn ra, trong nháy mắt đã đem một kích hợp lực của hai tên kia nghiền nát. Kinh khủng kiếm ý cũng không vì vậy mà tiêu tan, vẫn tiếp tục hướng hai tên võ giả của Thiên Kiếm Thánh Địa đánh tới, trong nháy mắt đã trấn cho hai tên này hộc máu, bay đập vào vách tường phía sau, xem như đã hoàn toàn mất đi năng lực chiến đấu. Mà trạng thái lúc này của Linh Giao cũng không tốt hơn bao nhiêu, bởi vì khi trước dồn toàn lực chém ra một kiếm kia, khiến cho chiến lực của nàng càng thêm suy yếu, ngay cả đứng còn không vững nữa. Đúng lúc này, giọng nói của Từ Dương ở phong ấn phía sau đột nhiên vang lên, ngươi mau giết bọn chúng đi, sau đó lấy mệnh nguyên của bọn chúng để bổ sung cho mình. Bởi vì bản tính lương thiện, thế nên Linh Giao vẫn không thể nào xuống tay được. Mà Từ Dương thấy vậy cũng không để nàng ta phải khó xử, trực tiếp dùng hồn niệm để khống chế thân thể Linh Giao, cầm kiếm xông về phía hai tên này đâm tới. Ngay sau đó, máu tươi văng tung tóe khắp nơi, mà Linh Giao chỉ có thể mắt mở trừng trừng nhìn hai tên đồng môn này chết trong tay mình. Mà mệnh nguyên từ trong cơ thể hai tên này cũng theo đó mà tràn vào trong cơ thể Linh Giao, nhanh chóng giúp nàng chữa trị thương thế trên người, cùng với khôi phục lại nguyên khí. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, mọi người nhớ like và đăng ký kênh để theo dõi những diễn biến tiếp theo nhé.